Mỗi người có một hơi thở dài hay ngắn tùy sức, nhưng dùng ý niệm lúc rốt cuộc chúng ta cũng niệm đủ 6 chữ trong một hơi, lần lượt tập thét nó quen. Cho nên cái nguyên ý của Nam Mô A Di Đà Phật này làm sao cứu được khổ, cứu được nạn. Khi các bạn co lử thầm tín, thầm nín, giữ nguyên ý để khai thông luồng điển trong cơ tạng của các bạn, từ trượt biến thành thanh, thì làm gì có trượt mà để xuất trượt. Nạn là gì? Nạn là trượt. Nhưng mà trong cái cơ biến nạn, các bạn biết niệm Nam Mô A Di Đà Phật là các bạn khư trượt lưu thanh, đâu còn rước trượt vào thân, thành ra có thể tránh được nhiều tai nạn đường tơ kẻ tóc. Cho nên các bạn nên lưu ý thường niệm, đi tới vô biệt niệm, tập lần lần chúng ta niệm thường niệm, vô biệt niệm là không niệm một cái gì hơn là nhớ cái nguyên ý Nam Mô A Di Đà Phật. Tất cả càn khôn vũ trụ phối hợp bởi gì? Nam thu ngắn thấp xuống để mà nói. Nam là lửa, Mô là không khí, A là nước, Di là phát triển, Đa là màu sắc, Phật là linh cảm. Mình biết chuyện mình thì cọng cỏ nó cũng bao nhiêu công chuyện đó. Vạn linh đồng nhất. Chúng ta hiểu cái nguyên lý này, cho nên chúng ta càng ngày càng áp dụng nhiều hơn, càng thực hành nhiều hơn. Các bạn xuống thế gian chỉ học vỏn vẹn có bao nhiêu đó mới có cơ hội thức tâm, hiểu được cái nguyên ý từ cạn cho tới sâu, là từ nặng cho tới nhẹ. Các bạn mới đạt tới sự quân bình thăng tiến tâm linh sẵn có của các bạn. Cho nên chúng ta cứ trì niệm mãi như vậy, sẽ được cơ hội đọc kinh vô tự trong nội tâm, và vạn vật chúng thể hiện trong tâm chúng ta. Chúng ta sẽ gặp chư Phật dễ giải, chư Tiên dễ giải, Thượng Đế dễ giải, không có gì khó khăn. Vượt khỏi cảnh trần trực của địa ngục cũng không sao, chúng ta cũng có thể thông qua được bằng thanh điển sáng suốt, tận độ chúng sanh. Cho nên các bạn giữ lòng thanh tịnh, trì niệm mãi, có nước miếng ngó phía bên tay trái nuốt. Tập lần lần nước miếng của các bạn sẽ keo lại, đó là linh đơn dược, sẽ cứu tâm lẫn thân của các bạn. Ngay những bạn nằm ngay trong giường bệnh, biết ăn năn hối cải, biết niệm nguyên ý Nam Mô A Di Đà Phật, cũng có thể trị bệnh tận gốc tận căn, để cứu vớt tình trạng đau khổ quằn quại trên giường bệnh. Cho nên tôi đã thực hành, và tôi cũng đã mang cái xác bệnh hoạn, nhưng tôi nhờ cái nguyên ý này đã cứu rỗi tôi rất nhiều. Cho nên tôi đem ra cống hiến cho quảng đại quần chúng. Ai thực hành người đó được. Chỉ dày công một chút trở về với chính mình và hộ độ cho mình, sửa trị cho mình, đó là điều cần thiết. Chứ ở thế gian ai cũng có thể nói, thể chê, thể cười, thể phê phán bạn, nhưng không có ai giúp bạn đâu. Chính bạn là người giúp bạn và người tự thức mà thôi, không có ai thức dùng cho bạn hết. Cho nên chư Phật tu thành đạo cũng đã nhắn lại cho chúng sanh biết rằng nhân nhân giai thành Phật, ta trì niệm thống nhất và buông bỏ trần trượt thì ta trở về nơi thanh giới. Phật là vô danh, Phật là thanh nhẹ, cởi mở, khai triển, tự lực cắn sanh, tự tu tự tiến, không còn nhờ đỡ tha lực nữa. Cho nên ngày hôm nay các bạn niệm theo tôi, vì tôi đã lượm được chìa khóa này và tôi tận tâm trao lại cho các bạn. Các bạn cứ dùng chìa khóa này để mở những cửa tâm tối trong nội tâm nội tạng của các bạn, và các bạn mở tất cả các cửa nơi càn khôn vũ trụ với lòng thành kính khai mở của chính bạn. Các bạn sẽ đạt tới mục đích rõ ràng và không còn ỷ lại nữa. Tiếp theo tôi niệm một lần nữa để cho các bạn đồng theo và hiểu rõ cái ý nghĩa đó để thực hành khai mở tâm trí của chính bạn. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Nam Mô A Di
Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Các bạn niệm cho đến lúc các bạn cảm thức sự thay đổi trong nội tâm nội tạng của các bạn, lúc đó các bạn mới thấy rằng khoa học huyền bí trong nội tâm các bạn. Cho nên cái 6 chữ này sẽ giải tiến cho các bạn và dẫn các bạn tiến tới rõ rệt khoa học huyền bí của các càn khôn vũ trụ. Lúc đó các bạn mới cảm thức giá trị. Lúc đó các bạn mới đem lòng nhớ thương trời Phật. Lúc đó các bạn mới đem lòng thương vạn linh tại thế. Cho nên cố gắng trì niệm, thành tâm, thanh tịnh, ăn năn sám hối cải, biết ta là một tội hồn chưa hoàn tất, là con bệnh tại thế. Ta phải cố gắng tự trị bệnh, chứ chẳng có ai có khả năng trị bệnh chúng ta ngoài ta. Nên cố gắng thực hiện cho kỳ được điều này, thì các bạn sẽ được cứu rỗi đời đời ở tương lai. Nam Mô A Di Đà Phật. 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 Lúc ban đầu mới niệm Nam Mô A Di Đà Phật, ai cũng có cái thành kiến và không minh bạch đường lối, cho nên khó niệm, niệm không vô. Vì sao? Vì chúng ta hướng ngoại động loạn, chúng ta bao giờ có hướng nội đâu, cho nên niệm nó hơi trở ngại. Cho nên các bạn phải tập. Khi đi làm về rảnh rỗi ngồi một mình, nghĩ rằng tôi đang làm việc cho tôi, và tôi khai mở những gì ở trong nội tâm nội tạng tôi đang bị nghẹt, và tôi là người gia công khai mở cho chính tôi. Bạn mới tập dùng nguyên ý thầm niệm, lưỡi co lưỡi, răng kề răng, dùng ý niệm một chập, thì các bạn thấy rõ có nước miếng ra. Đó là vị thuốc linh đơn. Tại sao nước miếng nó thành một vị thuốc linh đơn? Các bạn ăn những gì? Thảo mộc, kim mộc, thủy hỏa thổ phối hợp thành một luồng điển có sức mạnh, các bạn mới đi làm được. Ngày nay các bạn phối hợp cái luồng điển đó chuyển chạy trong cái nước miếng, vừa lọc máu các bạn, vừa khai tâm mở trí các bạn. Đó là một thần dược để trị tâm bệnh cho các bạn. Cho nên các bạn cứ trì niệm Nam Mô A Di Đà Phật mãi mãi như vậy thì các bạn được cứu. Nhưng mà giai đoạn đầu nó khó khăn. Ban đầu chúng ta làm 5 phút, sau 10 phút, sau 20 phút, lần lần đi tới 30 phút, lần lần chúng đi cả giờ, lần lần đi tới suốt ngày. Khi mà trụ đỉnh trung tim bộ đầu rồi thì lúc nào luồng điển ngay trung tim bộ đầu cũng rút bộ đầu các bạn. Lúc đó các bạn vô biệt niệm rồi, luôn luôn nhớ Nam Mô A Di Đà Phật. Nhớ nó khó hơn niệm. Niệm là tập tành thôi, còn nhớ nó khó hơn. Cho nên tôi cũng phải niệm để hỗ trợ cho lục căn lục trần các bạn trong lúc thiền, để các bạn có cơ hội thức tâm và nhắc đi nhắc lại nhiều lần. Những cái cơ cấu tâm tối bên trong nó có cơ hội tiến tới học hỏi và thức tâm. Tiếp tục tôi niệm một lần nữa.